Chết rồi, sắp đi Nhật mà mình chưa chuẩn bị gì cả. Cái đà này thì mình chỉ có mà xách mì tôm ra mà đi thôi. Chết không được, mình phải chuẩn bị ngay. Let's go. Chưa chắc nữa là tiếp theo là giao tiếp trong bữa ăn cơ bắp sẽ ít rất. Đầu tiên là bài tập thể lực. Ban đầu thì mình phải bắt đầu tập thể lực một cách thật là nghiêm túc đã. Bây giờ bắt đầu phải là khởi động. Anh chứ gì đã đau cổ này thì làm sao để chào các anh chị senpai bây giờ đây? Sau khoảng 15 phút nghỉ thì có lẽ cổ mình cũng đã đỡ hơn một chút rồi. Thì bây giờ mình sẽ bắt đầu vào phần chạy chính nhá. Chúng ta hãy chạy marathon. Chúng ta hãy tưởng tượng như là 8 giờ chúng ta có chuyến tàu và 7 giờ 59 chúng ta bắt đầu chạy. Chúng ta bắt đầu chạy nhá. Let's go. Ây da, mệt quá các bạn ạ. Cố lên, cố lên, cố lên. Yeah. Thật sự là một thử thách lớn của sức bền các bạn ạ. Mình không nghĩ là mình sẽ chạy được như vậy trong một khoảng lâu đâu. Nên là có lẽ mình sẽ cố gắng dậy sớm để không trễ giờ tàu chẳng hạn. Một trải nghiệm thật là thú vị ha. Tiếp sau khi xong bài tập cardio chạy khắp nhà của mình thì có lẽ mình sẽ chuyển qua một bài tập khác ha. Đó chính là bài tập squat hay là đẩy hay là chúng ta sẽ đẩy tạ nhỉ. Và chúng ta hãy cùng chờ đợi để đón một vật dụng rất là thú vị sắp tới đây. Các bạn hãy chờ một chút nhé. Và đây chính là một quyển sách và một cuốn vali. Rất thú vị đúng không? Khi mà sang đấy thì bước đầu tiên mình chuẩn bị chắc chắn sẽ là phải xách cái vali này từ nhà ga qua xe đến tận ký túc xá của mình. Nên là chắc chắn đây sẽ là một món đồ rất phù hợp để mình tập thể dục đấy. Còn cuốn sách à? Có lẽ là vừa nãy thì mình cũng đã chạy khắp phòng đúng không? Các bạn cũng thấy đấy. Thì họ bảo là não thì hoạt động. Còn khi chạy thì não chúng ta cũng hoạt động. Nên là vận động này, vận động não có thể nó sẽ bổ sung thêm nhiều thứ. Thật ra không phải là mình mang nhầm đâu. Vậy thì bây giờ chúng ta hãy bắt đầu bài tập là xách vali nhé. Xách 10 lần, chống lên 10 lần. Thật sự nặng các bạn. Nhưng mà phải cố gắng thôi. Đây là thử thách mà. Chắc chắn mình sẽ phải làm được khi sang Nhật. Thật sự đây là một khoảng thử thách rất là khó khăn đấy. Thường thì mình sẽ xách như này đúng không? Nhưng mà nhiều khi là lên bậc thang thì bạn không thể nào xách được vậy được. Nên là chắc chắn đây sẽ một bài tập cần thiết. Thật sự là xách vali khó khăn hơn mình nghĩ các bạn ạ. Nên là nếu mà sang Nhật mà mình có thể trở thành một bodybuilder thì mặc dù cơ thể mình như thế này thôi nhưng mà về sau thì có thể ai biết được đúng không? Nên là nếu mà có thể trở thành một bodybuilder có khi mình lại thành lập một cái phòng gym tên là Valley Fitness nhá. Vừa rồi mình vừa tập khá nhiều lần về việc xách vali thì mình cũng khá là mệt rồi. Nên là có lẽ mình sẽ thư giãn một chút ha. Và hôm nay thì thứ thư giãn với mình đó chính là quyển này. Nghe nó cũng không thư giãn tí nào nhỉ. Nhưng có lẽ với mình đọc quyển sách này thì chắc nó cũng thư giãn hơn so với việc tập thể dục vừa rồi ha. Chúng ta hãy cùng thử nhé. Đây là từ điển ngữ pháp tiếng Nhật sơ cấp. Mặc dù mình cũng đã qua trình độ sơ cấp rồi nhưng mà ở trong này cũng có khá nhiều kiến thức mà mình nghĩ là nó làm mình bất ngờ ấy. Kiểu như là một số kiểu giống như là từ mô phỏng, từ láy này mình cũng chưa được học ở sơ cấp.
ở trong quyển này nó lại có, hoặc là cũng có nhiều cách dùng của những cái cấu trúc khá là cơ bản, nhưng mà thật ra nó lại phức tạp hơn mình nghĩ. Thật sự là đọc xong cuốn này thì không biết mình có thư giãn được không, mình cũng chưa đọc hết đâu, và mình có check được một số những cái khá là hay, và mình cảm giác được mở mang thêm nhiều thứ. Chắc nhiều khi nó mình stress đến nỗi là không biết là có thật sự là mình đã đỗ sơ cấp không nữa. Kiến thức nó thật sự nhiều thứ khá là mới lạ, những thứ cơ bản thì chưa chắc nó đã cơ bản ha. Sau khi đã thư giãn thành công với quyển sách cái tiếng Nhật, dù nó cũng không được thư giãn cho lắm, nhưng mà chắc là nó sẽ đỡ hơn là chúng ta tập cardio nãy rồi, đúng không? Với mình là vậy. Tiếp theo thì đây sẽ là một bài tập cũng gọi là thử thách với mình, nhưng mà mình nghĩ nó sẽ dễ dàng hơn so với các bài tập vừa rồi. Đó chính là bài tập trên kỹ năng tàu điện của Nhật Bản. Các bạn nghe thấy thú vị đúng không? Chờ mình một chút nhé. Bài tập kỹ năng tàu điện bắt đầu. Đạo cụ chúng ta cần một quyển sách, một cái ba lô cho giống đi học. Tiếp theo là bạn chỉ đứng như vậy thôi. Nghe thì nhìn thì có vẻ nó khá là ối rồi ôi, nhưng mà mình nghĩ đây là một bài tập cần thiết đấy. Bạn phải làm sao giơ tay mà không bị mỏi. Tiếp theo là cảm giác chật hẹp. Làm quen cảm giác chật hẹp khi mà bạn sẽ bị chèn. Mình sẽ đứng đây trong khoảng 10 phút ha. Tay của mình đang khá là mỏi đấy. Mình sẽ skip phần này đến phần end luôn nha. Mình đã vừa skip xong phần gọi là kỹ năng tàu điện ha. Thì bài tập học rút ra sau kỹ năng này thì mình cảm thấy mình khá là phù hợp với kỹ năng này ấy. Tại vì người mình khá là nhỏ ha. Cảm giác nếu mình ép trong không gian chật hẹp thì chắc nó cũng không bị khó chịu quá. Nhưng mà có lẽ là mình sẽ cần cải thiện thêm tay để mình có thể đu một cách mạnh mẽ hơn chứ. Sau phần trên kỹ năng tàu điện vừa rồi thì có lẽ là mình còn thiếu một kỹ năng nữa. Đó chính là chuẩn bị một cách giao tiếp bằng cơ bắp. Mình nói là cơ bắp tại vì là bạn không thể nào giao tiếp ở Nhật nếu mà không có cơ bắp đâu. Mình thật sự nghĩ như vậy đấy. Tại sao? Thì để cho các bạn thấy. Irashaimase! Irashaimase! Ohayo gozaimasu! Ohayo gozaimasu! Đó, các bạn đã thấy chưa? Chào ai, bạn cũng sẽ phải cúi đầu nhẹ một chút á. Và chưa kể thì một trong số những cái gọi là giao tiếp trong bữa ăn thì các bạn cũng sẽ cần phải cúi đầu một chút và chắp tay. Ví dụ như là bạn sẽ sau một bữa ăn thì bạn sẽ nói chắp tay và cúi đầu nhẹ, nói với người đã làm bữa ăn cho mình. Gochishou-sama deshita là itadakimasu. Đó là câu bắt đầu khi mà bạn chuẩn bị vào bữa ăn, mời các người khác cùng ăn. Cơ bắp sẽ đóng vai trò khá là quan trọng đấy. Ohayo gozaimasu, chào buổi sáng. Irashaimase, chào quý khách. Và còn tùy trường hợp chào mà bạn sẽ phải chào gập người đến 90 độ hay đơn giản là gập đầu độ nhất định. Điều này sẽ khá là phức tạp và khó khăn cho những bạn chưa quen á. Nên là bây giờ mình phải tập quen dần ha. Như vậy là mình đã trải qua các kỹ năng cần thiết cho việc đi du học. Còn điều gì thì chắc là mình sẽ cần phải suy nghĩ thêm chăng? Nhưng mà với mình nghĩ là như thế là đủ rồi. Nên là nếu các bạn thấy thích video của mình thì các bạn hãy cùng mình tập cardio ha. Còn nếu không thì các bạn có thể tập cardio bằng tay bằng cách thả nút like, share, subscribe và bấm nút chuông đăng ký nha. Cảm ơn các bạn rất là nhiều. Còn bây giờ thì mình phải chuẩn bị tinh thần để đi sang Nhật thôi. Nhật Bản ơi, tôi đã sẵn sàng với 200% tinh thần và 20% cơ bắp.